Giao thông, công trường xây dựng và cháy rừng có điểm chung là gì? Tất cả đều ảnh hưởng đến không khí mà chúng ta hít thở. Hãy cùng phân tích một số nguồn chính gây ô nhiễm không khí ngoài trời và cách chúng ảnh hưởng đến chất lượng không khí. Đầu tiên, giao thông. Ô tô và xe tải là những nguồn gây ô nhiễm chính, thải ra khí nhà kính như carbon dioxide và những hạt bụi nhỏ khiến không khí trở nên khó thở hơn. Máy bay là một trong những đóng góp lớn gây ô nhiễm không khí, thải ra hàng nghìn tấn khí thải vào không khí. Tiếp theo là các nhà máy và công trường xây dựng. Cùng nhau, chúng chịu trách nhiệm cho 1/4 tổng lượng ô nhiễm không khí toàn cầu, thải ra khói bụi, hóa chất độc hại và khí nhà kính. Tại nhà, lò sưởi đốt củi có thể mang lại cảm giác ấm cúng, nhưng chúng thải khói và các hạt bụi vào không khí, ảnh hưởng đến không khí trong nhà quý vị và cả nhà hàng xóm. Sau đó là biến đổi khí hậu. Cháy rừng trở nên dữ dội hơn do nhiệt độ tăng cao, thải ra một lượng lớn khói chứa nhiều chất ô nhiễm, bao gồm cả khí nhà kính. Hơn nữa, thời tiết cực đoan như sóng nhiệt và mưa lớn có thể làm chất lượng không khí trở nên tồi tệ hơn theo những cách khác nhau. Nhiệt độ cao khiến các hóa chất bốc hơi vào không khí, làm tăng mức độ hợp chất hữu cơ dễ bay hơi VOCs và góp phần vào việc hình thành ozone, một chất ô nhiễm không khí có hại. Mưa lớn thực tế có thể làm sạch chất ô nhiễm trong không khí, nhưng nó cũng có thể gây ô nhiễm trong nhà bằng cách tạo ra điều kiện lý tưởng cho nấm mốc phát triển. Hiện tại, quý vị không thể kiểm soát tất cả những điều này, nhưng quý vị có thể bảo vệ bản thân và những người thân. Vào những ngày có chất lượng không khí kém, tốt nhất là ở trong nhà nếu có thể, hoặc đeo khẩu trang lọc khí như N95 nếu quý vị cần ra ngoài. Máy lọc không khí di động với bộ lọc True HEPA rất hiệu quả trong việc làm sạch các hạt bụi mịn trong nhà và có thể đặc biệt hữu ích cho những người sống gần sân bay và các khu vực ô nhiễm cao. Để biết thêm cách cải thiện không khí trong nhà, hãy xem các video khác về chất lượng không khí trên kênh YouTube của chúng tôi, KC Public Health. Những hành động nhỏ của chúng ta có thể tạo ra sự thay đổi lớn trong việc cải thiện chất lượng không khí mà chúng ta hít thở.